học nhạc. Lần đầu tiên chị biết qua và chị dắt 5 bé đến, chị rất là bất ngờ, mọi thứ rất là chu đáo. Có tham quan các phòng học thì thấy rất là sống động. Rất là cảm ơn chương trình rất là nhiều cho các bé trải nghiệm, mình biết được sở thích của các em như thế nào, chứ nếu mình áp đặt các em nó học trong môn nào đó thì nó rất là dễ nản.